sự thiếu kiên nhẫn và xáo trộn cảm xúc, những tin đồn xung quanh Triệu Lệ Dĩnh ngày càng trở nên quá đáng, thậm chí ảnh hưởng đến cả con của cô, từ việc thực hiện động tác xoạc chân để phủ nhận tin đồn mang thai đến việc trở thành người bạn đời cùng nuôi dạy con. Sự trở lại sau ly hôn của Triệu Lệ Diêm, sức mạnh của cô đã viết lại kịch bản như thế nào, từ việc thực hiện động tác xoạc chân để phủ nhận tin đồn mang thai đến một cuộc ly hôn êm đẹp. Triệu Lệ Diêm đã đạt được một bước ngoặt đáng kể trong vòng 5 năm, sự độc lập về kinh tế mang lại cho cô lợi thế đáng kể trong cuộc chiến giành quyền nuôi con, sự ổn định về mặt cảm xúc đã vun đắp hình ảnh người mẹ lý trí. Và cuối cùng, cô và Phùng Thiệu Phong đã tiên phong mô hình người bạn đời cùng nuôi dạy con, hiếm có trong ngành giải trí. Sức mạnh chính là nền tảng thực sự để phụ nữ viết lại số phận của mình. Từ việc thực hiện động tác xoạc chân để phủ nhận tin đồn mang thai đến việc trở thành người bạn đời cùng nuôi dạy con, sự trở lại sau ly hôn của Triệu Lệ Diêm, sức mạnh của cô đã viết lại kịch bản như thế nào. Bạn còn nhớ cảnh xoạc chân nổi tiếng đó chứ? Để phủ nhận tin đồn mang thai, Triệu Lệ Dĩnh đã cố tình thực hiện động tác xoạc chân khó nhằn, và người hâm mộ cảm thấy thương cô khi mang giày cao gót và tuyệt vọng cố gắng chứng minh mình không mang thai. Và kết quả thì sao? Con trai cô ấy chào đời ngày 8 tháng 3 năm 2019. Dựa trên mốc thời gian, rất có thể cô ấy đã mang thai khi thực hiện động tác xoạc chân. Câu chuyện này, từ việc phủ nhận đến thông báo chính thức và sự ra đời của đứa con, đã tạo tiền đề cho đám cưới ép buộc của Triệu Lệ Dĩnh và Triệu Lệ Dĩnh, đồng thời gieo mầm cho những đồn đoán rộng rãi về tính xác thực của cuộc hôn nhân của họ. Nhìn lại bây giờ, sự vội vã và bí mật trong quá khứ, trái ngược với cách tiếp cận bình tĩnh và có kế hoạch sau khi ly hôn, dường như là hai thế giới song song. Điều đáng chú ý hơn nữa là cặp đôi này không chỉ tránh được một cuộc ly hôn cay đắng mà còn trở thành một sự hợp tác nuôi dạy con cái, hiếm hoi trong ngành giải trí, thể chế hóa việc cùng nhau nuôi dạy con cái như một mô hình hợp tác. Từ việc bị ép buộc kết hôn đến việc chủ động lên kế hoạch ly hôn, từ việc bị cáo buộc lợi dụng con cái để thăng tiến sự nghiệp, đến việc nắm quyền chủ động trong việc nuôi dạy con cái. Câu chuyện này càng trở nên thú vị và sâu sắc hơn khi bạn tìm hiểu kỹ hơn. Tóm tắt hành trình từ chia tay để phủ nhận tin đồn đến việc chấp nhận thiệt hại bằng ly hôn, sự thụ động và bước đột phá của Triệu Lệ Dĩnh. Ngày 16 tháng 10 năm 2018, Triệu Lệ Dĩnh bất ngờ tuyên bố kết hôn vào đúng ngày sinh nhật của mình, chỉ với 2 từ thông báo chính thức, nhưng điều này đã gây chấn động toàn bộ làng giải trí. Trước đó, cô liên tục phủ nhận mối quan hệ và việc mang thai, thậm chí còn chứng minh sự vô tội của mình bằng cách chia tay. Tuy nhiên, chưa đầy 5 tháng sau khi tuyên bố kết hôn, con trai của cô chào đời vào ngày 8 tháng 3 năm 2019, xác nhận tất cả những lời đồn đoán, một trường hợp điển hình của hôn nhân ép buộc. Vào thời điểm đó, dư luận không hề có thiện cảm với Triệu Lệ Dĩnh. Những lời lẽ như kết hôn khi đang mang thai và kết hôn ép buộc vì mang thai lan tràn. Một số người còn suy đoán rằng gia đình họ Phong chỉ đồng ý cuộc hôn nhân này vì họ chỉ quan tâm đến cháu trai của mình. Xét cho cùng, nhiều người cho rằng Phùng Thiệu Phong xuất thân từ một gia đình học thức, trong khi Triệu Lệ Dĩnh lại đến từ vùng nông thôn ở Hà Bắc và chỉ có bằng tốt nghiệp trường dạy nghề, một sự chênh lệch lớn về địa vị xã hội. Có tin đồn rằng cha mẹ của Phong đã có những nghi ngờ về Triệu Lệ Dĩnh ngay từ đầu, cho rằng việc thiếu học thức và liên tục xuất hiện trước công chúng trong giới giải trí không phù hợp với hình mẫu nàng dâu lý tưởng của họ. Sự bất mãn này tiếp tục âm ỉ sau khi kết hôn. Tin đồn lan truyền trên mạng cho rằng mẹ của Phùng Thiệu Phong can thiệp quá mức vào cuộc sống của họ, và Triệu Lệ Dĩnh từ bỏ sự nghiệp, cuối cùng chọn cách ra đi tay trắng. Căng thẳng trong mối quan hệ mẹ chồng, con dâu, cùng với những xung đột về tính cách đã dẫn đến cuộc hôn nhân chỉ kéo dài chưa đầy 3 năm. Vào ngày 23 tháng 4 năm 2021, công ty quản lý của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đồng thời tuyên bố ly hôn, với một tuyên bố cực kỳ ngắn gọn: do những cam kết công việc dẫn đến việc thường xuyên phải xa cách, chúng tôi đã ly thân trong hòa bình và sẽ cùng nhau nuôi dạy con cái. So với đám cưới vội vã và ồn ào, thông báo ly hôn lại diễn ra khá bình tĩnh, gần như thờ ơ, không có những lời lẽ công kích, không có sự ồn ào và chắc chắn không hề lợi dụng con cái để gây sức ép. Sự điềm tĩnh của Triệu Lệ Dĩnh thật đáng ngạc nhiên. Người phụ nữ từng bị gán mác hôn nhân ép buộc lại thể hiện sự quyết đoán mạnh mẽ hơn nhiều so với những gì dư luận tưởng tượng khi đối mặt với sự tan vỡ hôn nhân. Phân tích chuyên sâu, chiến lược nuôi con và những tính toán đằng sau mô hình nuôi dạy con theo kiểu hợp tác, cụm từ cùng nhau nuôi dạy con trong thông báo ly hôn đã được Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong biến thành một sự hợp tác hiếm hoi, có hệ thống. Mô hình này được cư dân mạng gọi là đối tác nuôi dạy con, dựa trên một trò chơi tinh vi với 3 con bài mặc cả ngầm. Thu nhập hàng năm của Triệu Lệ Dĩnh đạt 190 triệu nhân dân tệ vào năm trước khi kết hôn, trong khi của Phùng Thiệu Phong chỉ là 40 triệu nhân dân tệ, gần gấp 5 lần so với Triệu Lệ Dĩnh. Sự chênh lệch về sức mạnh kinh tế này đóng vai trò quyết định trong các cuộc đàm phán về quyền nuôi con. Sau ly hôn, sự nghiệp của Triệu Lệ Dĩnh không những không bị ảnh hưởng mà còn bùng nổ. Từ năm 2022 đến năm 2024,
vai diễn chính trong phim Gió thổi nửa mùa hè đã mang về cho cô giải Kim Ưng và giải Phi Thiên cho nữ diễn viên chính xuất sắc nhất. Năm 2024, cô trở thành nữ diễn viên duy nhất thuộc thế hệ sau năm 1985 được đề cử cho cả 3 giải Phi Thiên, Kim Ưng và Mộc Lan. Cùng năm đó, tổng doanh thu phòng vé các phim của cô vượt quá 5 tỷ nhân dân tệ. Sự độc lập về kinh tế đã cho Triệu Lệ Dĩnh nhiều quyền quyết định hơn trong việc phân chia quyền nuôi con. Quyết định tự nguyện từ bỏ quyền nuôi con duy nhất của cô không phải là dấu hiệu của sự yếu đuối mà là kết quả của sự cân nhắc sâu sắc cho tương lai của con trai mình. Gia đình của Phùng Thiệu Phong có thể cung cấp một môi trường phát triển ổn định hơn và các nguồn lực giáo dục tốt hơn cho đứa trẻ, trong khi việc liên tục quay phim khiến cô khó có thể ở bên con mọi lúc mọi nơi. Tuy nhiên, buông bỏ không có nghĩa là vắng mặt. Cặp đôi đã làm rõ việc cùng nhau nuôi con thông qua một thỏa thuận pháp lý nêu rõ các chi tiết như phân bổ kỳ nghỉ, giáo dục và các quyết định y tế, từ đó thiết lập một sự phân công lao động chính thức. Trước và sau khi ly hôn, Triệu Lệ Dĩnh duy trì hình ảnh trước công chúng vô cùng ổn định. Đối mặt với những cáo buộc là độc đoán và bỏ bê gia đình, cô vẫn im lặng, không tự bào chữa cũng không đóng vai nạn nhân, chỉ đáp trả bằng hành động. Cho dù bận rộn với việc quay phim đến đâu, cô vẫn hủy lịch trình để đưa con trai đến công viên và tham dự các sự kiện ở trường. Khi được chụp ảnh cùng con trai, ánh mắt cô dịu dàng, cử chỉ nhẹ nhàng, thể hiện hoàn hảo hình ảnh hợp tác lý trí vì con cái. Khả năng quản lý cảm xúc này đặc biệt quan trọng trong quá trình ly hôn. Khi dư luận bàn tán về quyền nuôi con, Triệu Lệ Dĩnh không bị cuốn vào những xáo trộn cảm xúc mà thay vào đó tập trung vào việc tạo ra môi trường tốt nhất có thể cho sự phát triển của con mình. Sự điềm tĩnh của cô đã buộc Phùng Thiệu Phong phải hợp tác, cả hai thành lập một nhóm nuôi dạy con, ngầm giao con và giảm thiểu tác động của sự đổ vỡ hôn nhân đối với đứa trẻ. Quan hệ công chúng, thiện chí của công chúng và nguồn lực pháp lý của đội ngũ Triệu Lệ Dĩnh đóng vai trò quan trọng trong các cuộc đàm phán quyền nuôi con. Chỉ vài giờ sau khi thông báo ly hôn, Triệu Lệ Dĩnh đã có thêm hơn 300.000 người theo dõi, với người hâm mộ kêu gọi cô tập trung vào sự nghiệp. Sự ủng hộ mạnh mẽ từ công chúng này đã làm tăng đáng kể lợi thế của cô trong các cuộc đàm phán. Quan trọng hơn, Triệu Lệ Dĩnh đã phát triển một cơ chế hợp tác hiệu quả. Hai vợ chồng cùng chia sẻ lịch trình chăm sóc con cái, ghi lại những sự kiện quan trọng như tiêm chủng và các cuộc họp phụ huynh giáo viên. Họ lập một nhóm liên lạc riêng để theo dõi sự phát triển của con và để tránh sự soi mói của công chúng khi xuất hiện cùng nhau. Họ thậm chí còn phát triển mô hình giao nhận con. Phùng Thiệu Phong đưa con đến xe của người giữ trẻ và đội ngũ của Triệu Lệ Dĩnh sẽ tiếp quản, đảm bảo quy trình không tiếp xúc nhưng hiệu quả. Cốt lõi của mô hình này là quyền nuôi con chung với ranh giới rõ ràng, giảm thiểu sự ràng buộc về mặt cảm xúc và nhấn mạnh sự phân chia trách nhiệm. Phùng Thiệu Phong đảm nhiệm việc chăm sóc con cái hàng ngày vì trường học của con gần nhà anh, trong khi Triệu Lệ Dĩnh thường xuyên dành thời gian với con trong giờ nghỉ làm. Cả hai thay phiên nhau tùy theo người nào rảnh. Những sự kiện quan trọng như họp phụ huynh giáo viên và lễ khai giảng đều được họ cùng tham dự. Tháng 9 năm 2025, cặp đôi ăn mặc giản dị xuất hiện tại một trường tiểu học ở Thượng Hải. Triệu Lệ Dĩnh quỳ xuống chỉnh khẩu trang cho con trai, trong khi Phùng Thiệu Phong lấy nước từ ba lô của mình đưa cho cô. Khoảnh khắc 3 phút im lặng ấy đã thể hiện sự hợp tác chặt chẽ của họ. Sự hiểu ngầm này, chỉ xuất hiện cùng nhau vì con cái, không phải để thổi phồng chuyện hòa giải, đã kết thúc cuộc hôn nhân của họ một cách trang trọng, biến họ thành những đối tác nuôi dạy con đáng tin cậy. So sánh những tin đồn ban đầu về việc gia đình họ tranh giành cháu trai với thái độ hợp tác của Phùng Thiệu Phong sau khi ly hôn, ta thấy sự chuyển biến từ đấu tranh quyền lực trong gia đình sang hợp tác hợp lý. Sự kiêu ngạo và xa cách ban đầu của gia đình họ Phong trái ngược với thái độ coi cháu trai hiện tại, không thể tránh khỏi câu hỏi liệu đây có phải là cốt truyện của một bộ phim truyền hình thời nhà Thanh cổ đại. Quan điểm công chúng, tại sao mối quan hệ gia đình ly hôn của người nổi tiếng luôn bị phóng đại? Từ kết hôn vì mang thai đến hợp tác nuôi dạy con cái, sự chú ý của công chúng vào mối quan hệ của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đã thay đổi cơ bản. Ban đầu, trọng tâm là tính xác thực của cuộc hôn nhân và động cơ của người phụ nữ, suy đoán liệu cô ấy có mang thai để đảm bảo vị trí của mình hay không. Sau khi ly hôn, trọng tâm chuyển sang mô hình quyền nuôi con và hợp tác, phản ánh hình ảnh lý tưởng hóa của người hiện đại về mối quan hệ ly hôn hòa thuận. Sự thay đổi này phản ánh một tình cảm sâu sắc trong xã hội, sự ngưỡng mộ của công chúng đối với sự hợp tác đáng kính giữa những người nổi tiếng đã ly hôn, phản ánh kỳ vọng về mối quan hệ ly hôn hòa thuận và sự cảm thông đối với việc phụ nữ tự mình đối phó với áp lực của hôn nhân và sinh nở. Ngày nay, với những thay đổi sâu sắc trong thái độ về hôn nhân và sinh con, ngày càng nhiều người đang suy nghĩ lại về bản chất của hôn nhân. Báo cáo toàn cảnh về quan điểm hôn nhân và sinh con của giới trẻ tại các thành phố lớn được công bố năm 2025 đã vẽ nên một bức tranh. Khi được hỏi hôn nhân có phải là lựa chọn tất yếu trong cuộc sống, 49,7% tin rằng nó nên diễn ra một cách tự nhiên,
không ép buộc hay từ chối. 41,4% cảm thấy hôn nhân là một nhiệm vụ cần thiết trong cuộc sống và 8,9% cho rằng sống độc thân có thể rất viên mãn. Hôn nhân đã chuyển từ một lựa chọn bắt buộc thành một lựa chọn tùy chọn, và thậm chí đối với một số người là một sự không thể lựa chọn. Trong bối cảnh đó, con đường của Triệu Lệ Dĩnh từ việc thụ động kết hôn đến chủ động lên kế hoạch ly hôn hoàn toàn phù hợp với nỗ lực giành quyền tự chủ trong hôn nhân và sinh con của phụ nữ hiện đại. Trường hợp của cô ấy tiếp tục thu hút sự chú ý không chỉ vì cô ấy là người nổi tiếng mà còn vì cô ấy đại diện cho nỗ lực của người phụ nữ hiện đại nhằm thoát khỏi những áp lực truyền thống về hôn nhân và sinh con. Ý nghĩa thực tiễn, sự tự tin của những phụ nữ mang thai trước hôn nhân đến từ đâu? Kinh nghiệm của Triệu Lệ Dĩnh là lời nhắc nhở cho tất cả phụ nữ, hôn nhân không phải là đích đến, sức mạnh mới là điều quan trọng nhất. Chìa khóa nằm ở việc xây dựng khuôn khổ ra quyết định dựa trên sức mạnh của bản thân, kết nối quan điểm truyền thống về hôn nhân và sinh con với nhu cầu cá nhân hiện đại. Tôi kiếm được 30.000 nhân dân tệ một tháng, tôi có thể mua nhà và xe riêng, tại sao tôi phải kết hôn với người kìm hãm tôi? Câu nói này gây được tiếng vang với vô số phụ nữ thành thị. Dữ liệu từ một nền tảng hẹn hò cho thấy 62% phụ nữ thành thị tin rằng cuộc sống độc thân chất lượng cao tốt hơn là chấp nhận một cuộc hôn nhân vì lợi ích. Sự độc lập về kinh tế mang lại cho phụ nữ sự tự tin để sống độc thân và cho phép họ giữ được sự rõ ràng khi đối mặt với các lựa chọn liên quan đến hôn nhân và sinh con. Khả năng giữ vững quyền kiểm soát dưới áp lực của một cuộc hôn nhân ép buộc và giữ quyền nuôi con sau khi ly hôn của Triệu Lệ Dĩnh xuất phát từ nguồn lực tài chính dồi dào của cô. Sự chênh lệch thu nhập 190 triệu nhân dân tệ so với 40 triệu nhân dân tệ đã giúp cô chiếm ưu thế trong các cuộc đàm phán. Làm thế nào để phụ nữ tránh rơi vào thế bị động khi mang thai ngoài hôn nhân? Điều này đòi hỏi họ phải nhận thức được rủi ro trong các quyết định cảm xúc của mình. Trường hợp của Triệu Lệ Dĩnh cho thấy rằng ngay cả trong sự vội vã của một cuộc kết hôn ép buộc, cô ấy đã tận dụng sức mạnh tài chính và kỹ năng quản lý cảm xúc của mình để tối đa hóa quyền tự chủ. Một báo cáo khảo sát về quan điểm hôn nhân và sinh con của người trưởng thành bình thường và sinh viên đại học do Viện Tâm lý học, Viện Hàn Lâm Khoa học Trung Quốc công bố cho thấy phụ nữ ít sẵn sàng hẹn hò, kết hôn và sinh con hơn nam giới. Trong số sinh viên đại học, tỷ lệ nữ sinh viên coi hôn nhân không quan trọng khác biệt so với nam sinh viên là 37,6%. Sự khác biệt về giới tính này phản ánh sự hiểu biết rõ ràng của phụ nữ về những rủi ro của hôn nhân và sinh con, xây dựng khuôn khổ ra quyết định dựa trên sức mạnh bản thân, mắc kẹt giữa truyền thống và hiện đại. Phụ nữ cần xây dựng một khuôn khổ ra quyết định dựa trên sức mạnh của chính mình. Điều này có nghĩa là độc lập về kinh tế, độc lập về cảm xúc và chủ động trong việc ra quyết định. Hành trình của Triệu Lệ Dĩnh từ một cô gái thôn quê trở thành một nữ diễn viên hàng đầu, từ một cuộc hôn nhân ép buộc đến một người bạn đời cùng nuôi dạy con cái, đã chứng minh từng bước một, sức mạnh chính là nguồn tự tin lớn nhất của người phụ nữ. Sự lựa chọn lý trí đằng sau phẩm giá. Nhìn lại cuộc hôn nhân của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong, khía cạnh đáng hài lòng nhất không phải là việc ly hôn, mà là phẩm giá và sự sáng suốt mà cô thể hiện sau đó. Từ việc bị ép buộc kết hôn đến việc chủ động lên kế hoạch ly hôn, từ việc bị buộc tội, lợi dụng việc mang thai để thăng tiến sự nghiệp, đến việc kiên quyết giành quyền nuôi con. Kinh nghiệm của Triệu Lệ Dĩnh chứng minh rằng ngay cả khi bị coi thường hoặc bị thao túng, miễn là không thỏa hiệp và dứt khoát chấm dứt thiệt hại, người ta có thể xoay chuyển tình thế. Cho dù gia đình Phong có cố gắng duy trì vẻ ngoài học thức tinh tế đến đâu, họ cũng không thể che giấu sự khinh miệt và thờ ơ của mình. Cho dù Triệu Lệ Dĩnh bị gắn mác xuất thân từ thôn quê, điều đó cũng không thể ngăn cản cô đạt được cuộc sống mà người khác không thể với tới bằng chính khả năng của mình. Sự chuyển dịch từ hôn nhân ép buộc sang nuôi dạy con theo kiểu hợp tác không chỉ xoay quanh sự đứng đắn của người nổi tiếng mà còn là sự định nghĩa lại quyền tự chủ cá nhân và tính hợp tác trong xã hội đương đại. Sự tiến hóa của các mối quan hệ hôn nhân không bao giờ là về sự thỏa hiệp hay chấp nhận mà là về sức mạnh và sự sáng suốt. Câu chuyện của Triệu Lệ Dĩnh cho chúng ta thấy, trong thời đại này, điều đáng tin cậy nhất không phải là cái gọi là địa vị xã hội tương xứng, cũng không phải dựa vào sự dịu dàng của người đàn ông, mà là đủ sự tự lập. Nếu bạn là Triệu Lệ Dĩnh, bạn sẽ lựa chọn như thế nào dưới áp lực của một cuộc hôn nhân ép buộc? Hãy chia sẻ suy nghĩ của bạn.